Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ mukbang đang cơm cá hồi nha. Mình chứ là hôm nay mình sẽ mukbang cơm cá hồi. Cá hồi còn đây gọi là cá hồi rong biển, nước tương, cơm ăn rất là ngon, sườn bún cơm nên là mình ăn lẩu. Mấy bác ăn. Ăn thêm Có rồi. ăn thêm cá hồi. Lấy đi. Cái chuối làm gì? Đấy. Sườn.